whiskey on mine. Kisses burn my throat, drip down to my belly, somehow keep me warm on the inside. Em cảm thấy rất là kỳ diệu, thật là kỳ diệu khi mà anh mới yêu em chưa được một tháng thì anh nói là anh sẽ lấy làm vợ. Và em thấy rất là kỳ diệu khi mà cái người mà người đấy đang ở đây đứng cạnh em ngày hôm nay. Thì anh vẫn còn nhớ những cái cuộc trò chuyện nhạt nhẽo khi mà lang thang ở trên Hồ Tây. Thì em thường kể về những cái lần đầu mà gặp nhau khi anh còn là một cậu sinh viên năm nhất. Cái gì đến cũng đến, anh với em lại thành một đôi. Thì từ ngày yêu em đến cuộc sống của anh đã thay đổi cực kỳ nhiều. Thay đổi từ cách suy nghĩ, cách sống và những cái tính xấu nhỏ nhất nó cũng dần biến mất. Trong gần 2 năm yêu nhau thì tất nhiên là có nhiều lần chúng mình cãi vã, và cũng có nhiều lần làm em cảm thấy hụt hẫng và thất vọng. Nhưng mà chưa bao giờ em nghĩ đến chuyện bỏ cuộc. Với em thì chỉ cần có anh bên cạnh thì cái gì nó cũng sẽ có thể thực hiện được hết. I found it tends to best me in the fading light. And I know your love won't satisfy, but still it keeps me coming back at night, because it's sweet. Hiện tại thì chúng ta có rất nhiều những cái dự định mà chúng ta ấp ủ. Thì mong là sau này em sẽ luôn ủng hộ và đồng hành cùng anh trong những cái tương lai, và cũng luôn cản anh lại sau những lần mà anh quyết định sai lầm. Cảm ơn em. Từ trước đây em đã thấy rất là may mắn, bởi vì em có thể coi anh là một phần gia đình của em. Cảm ơn anh tại vì anh đã chấp nhận hết tất cả các tính xấu của em. Anh luôn yêu thương, luôn chiều chuộng em, luôn cố gắng để làm cho em vui. Phía trước còn rất là nhiều khó khăn, thì chỉ cần có anh là đồng minh của em thì cái gì nó cũng sẽ vượt qua hết. Cảm ơn anh. Hành trình của hai bạn đến hôm nay là kết thúc, nhưng mà nó cũng là mở ra cho một hành trình mới, một con đường mới. Và tôi không chúc gì hơn ngoài chúc hai bạn giữ vững phong độ như hiện tại. Rất là vui vì cuối cùng thì hai em đã đến được với nhau và hạnh phúc như bây giờ. Có thể chúc hai bạn là luôn luôn cầm tay nhau vững bước trên con đường sau này. Và cuối năm đám cưới mình bạn nhé. Em mong chị luôn luôn như thế, luôn luôn là người em cảm thấy rất là thần tượng. Và mong là cặp đôi này sẽ là cặp đôi biểu tượng của tình yêu.